Chào mọi người nha, hôm nay thì mình tiếp tục ra quay cá của bạn Thanh Liêm ha. Nay sau tết thì bạn nhập thêm nhiều cá mới nữa nè. Đó, quá trời cá luôn. Còn là cá đẹp không? Ngày hôm nay thì mình muốn giới thiệu đến mọi người dòng cá mới bạn Thanh Liêm mới nhập về là cá sông kiếm ha. Thì bạn giá bán giá là 10.000 một con. Cá sông kiếm ha. Sông kiếm ở trên mình thấy nước nó có oxy lọc nên nó hơi như lúc nhất ha, cá sông kiếm mọi người, nhưng mà bầy sông kiếm luôn này, cái đuôi nó dài dài nha. Sông kiếm con này màu vàng giống như cá uyên ương nha. À, đây là cận cảnh đàn cá sông kiếm nè mọi người. Đây. Chạy quá. Cá sông kiếm nha mọi người. Đó, cái đuôi nó dài lên. Sông kiếm. Cá này đẹp quá, mua ngoài vàng khe. Đây mối ruột của bạn Thanh Liêm ngày nào cũng ra coi mua cá. Đây mình thấy bầy cá sau tết của bạn Thanh Liêm quá trời cá luôn. Đây còn mấy em bảy màu full gold. Bảy màu. Nó chơi đi sớm vậy. Này cá mái nè. Cá mái đẹp quá. This fancy. Nguyên một bầy cá luôn, cá mái không. Cái này có con gì? Cánh bườm 5.000. Cái quả tiễn bữa nay bạn Liêm tách rời rồi nè. Quả tiễn 15.000 con. Bên đây là mô ly chân châu. Kết bình đà. Bình tích 5.000 con. Quá trời cái bình tích luôn á. Đây có mấy con bà kìa. Mấy cây thủy sinh. Lao kính thì bà, mấy cây thủy sinh bà nó bu lên nguyên gốc luôn. Này, thấy cái con cá này. Cá lóc. Này có mấy sâu gạo nè mọi người. Sâu gạo cho cá ăn. Này có mấy con sâu chà bá luôn. Sâu này bự ghê luôn á. Này mình thấy có mấy con đàn cá này nè, cá ông tiên ba màu. Bên chu ông tiên ba màu. Quá trời đẹp luôn. Đây, mình cho mọi người xem cái dàn cá của bạn Thanh Liêm ha. Đây. Đẹp quá ha. Ôi quá đẹp luôn. Con này nữa nè. Này mấy con cá. Cá mới về. Hàng mới. Năm mới là cá mới. Trời con này màu đỏ. Đỏ cam. Con này đen mông luôn. Xanh đỏ. Đỏ huyết luôn. Xanh kem. Đen.
màu xanh nè. Này cá 15.000 nè mọi người. 15.000. Đó, cá 15.000. Này bữa nay bạn Thanh Liêm bán hết trơn cá. Còn ít ha, số lượng nó ít thôi. Này ba đuôi. Rên chu kìa ba đuôi. Rồi này có mấy con cá mới này đẹp ghê, cá màu xanh kìa. Xanh lè luôn nè mọi người. Cá xanh ha, cá vàng. Cá vàng, cá xanh. Ông tiên ba màu, bảy màu. Kim cương xanh. Đẹp quá. Đây cái xấu quả tiễn. Gì vậy, xin hồ kiến hả Liêm? Lao luôn không? Đây quên giới thiệu cho mọi người, đây là một nguyên một cái thao cá luôn. Nguyên một cái thao cá vàng luôn. Bên đây có thức ăn ha. Lu cài. Nguyên thức ăn cho cá, chuyên dụng cho cá. Hôm nay sẽ thấy lạnh lạnh hả Liêm? Lạnh. Ừ, lạnh quá trời luôn. Tôm. Tôm. Con cá này nhìn lại. Này có hai con cá. Cái bạch tạng màu trắng nè, con cá tre hồng vĩ. Vàng. Con này bự quá. Bự quá xá luôn.